yêu dấu hai em đang bối rối vì tim em đã thuộc về anh yêu dấu hai xin anh hãy hứa tình đôi ta mãi không phải nhòa giờ đây em chỉ biết mong anh nhớ anh từng dòng thư xanh đầy áp yêu thương khát khao dù tình đôi ta còn lắm ưu tư muộn phiền nhưng đôi tim đã hòa chung nhịp yêu thương thuyền tình đôi ta còn trôi lênh đênh giữa dòng đừng buồn nghe anh và hãy luôn luôn mãi tin rồi ngày mai đây bờ bên yêu thương ngọt ngào sẽ chào đón đôi ta trở về. Câu nói buồn cười em hiền như con mèo lười
để cho lòng tôi yêu nhiều hơn. Tìm được sao? Sau nhiều năm hẹn hò, đôi câu hôn nàng cười, ánh mắt nàng nhìn tôi sao xuyên không nên. Thế là hết một đời, thế là hết một chuyện tình, và tôi mơ giấc mơ tuyệt vời. Sau nhiều năm vợ chồng, tôi nhận ra nhiều điều, rằng em đối với tôi đâu đâu có hiền. Tôi chẳng dám cười đùa, tôi chẳng dám một lời, giờ đây tôi nghĩ mình ngốc thế. Thôi ráng chịu đi, đừng có than nữa. Đang viết rồi, để chân lên rồi, rồi chống cầm ha. Rồi, áp cầm, áp lên. Rồi, rút chân lên đi. Đúng rồi á, nhưng mà tỉnh rồi đó. Hai nhà lúc nào action là phải nói action cả cái người này, rồi action người này, action rồi kéo rồi. Rồi, đạo diễn rồi. Tóc lên. Vậy đi được không? Không có cái cặp. Không có để cho kịp. Hùng là hai cái răng ướt vô cái cặp nữa. Hùng cái chụp lên hai cái môi. Nào mẹ chứ. Hùng là chứ không có con người giống mẹ răng. Đúng với bà luôn. Con cái nhỏ thôi. Nhỏ thôi, hả? Con cái nhỏ đi nữa. Lúc mà giật lên rồi á, con cá lớn giấu xuống đất đi, lúc giật lên rồi á, lấy cá lớn đưa ra. Được.